Xin chào các bạn, chào mừng các bạn quay trở lại với series về diễn họa kiến trúc dành cho những người mới bắt đầu cũng như các bạn đã có kinh nghiệm cũng có thể xem được. Mình là Nguyên và hiện tại mình đang là trainer tại Forbisal Academy. Nếu đây là lần đầu tiên các bạn đến với kênh của tụi mình thì các bạn hãy bấm subscribe để không bỏ lỡ những video tiếp theo nhé. Trong những video lần trước thì chúng ta đã nói khá là nhiều về con đường phát triển nè, những kiến thức và kỹ năng mình cần có trong ngành diễn họa kiến trúc này. Thì trong video lần này chúng ta sẽ đổi chủ đề một xíu ha. Lần này thì mình sẽ chia sẻ đến các bạn 15 website mà mình sẽ cảm thấy hữu ích dành cho những bạn mới bắt đầu. Danh sách này sẽ bao gồm những website mà sẽ giúp cho ích cho các bạn trong công việc render, cũng như là những website mà các bạn có thể học thêm về kiến thức, thẩm mỹ, cũng như là truyền cảm hứng cho các bạn trong quá trình làm nghề. Danh sách này chỉ là dựa trên kiến thức và kinh nghiệm của mình, cũng như là dựa trên ý kiến chủ quan, cho nên là các bạn, nếu mà các bạn có những cái website khác các bạn thấy hữu ích hơn thì có thể comment bên dưới cho mình biết ha. Rồi, nào mình cũng bắt đầu nhé. Đầu tiên đó là các website để tìm những model 3D. Thì nếu như mà bạn nào có học qua về render hoặc là có xem video 4 bước để render ra một bức hình của tụi mình thì các bạn đều biết là để hoàn thiện nên chi tiết cho một không gian thì các bạn sẽ cần phải có nhiều đồ đưa vào trong không gian của mình. Và để làm điều này thì những cái model trong thư viện 3D sẽ là một cái công cụ hỗ trợ rất là đắc lực để mà mình tiết kiệm thời gian. Và đặc biệt đối với những bạn mới thì có một số model phức tạp các bạn có thể sẽ chưa đủ khả năng để tự mình model, thì thư viện 3D cũng sẽ hỗ trợ mình khá là nhiều. Và có 3 website mình thường hay sử dụng nhất. Thì website đầu tiên đó là 3dsky.org. Mình nghĩ đây là website mà hiện tại có thể gọi là phổ biến nhất mà hầu như bạn nào trong ngành cũng sẽ biết, bởi vì số lượng model ở đây là vô cùng lớn và những model này đều được phân theo một category rất là rõ ràng để các bạn dễ dàng tìm kiếm. Những model này thì có cả tính phí và miễn phí, và để lọc miễn phí thì các bạn sẽ có thể bấm vào đây. Thì trang web này khá là phù hợp cho người mới bắt đầu, bởi vì số lượng model miễn phí ở đây sẽ khá là nhiều, nhiều hơn so với những cái trang web còn lại ha. Tuy nhiên thì các bạn cũng có một cái lưu ý, đó là do là model miễn phí cho nên tất nhiên là chất lượng của nó sẽ không bằng những cái model mà mình phải trả tiền để mua được. Cho nên là các bạn sẽ phải dành thêm thời gian để mình lọc ra và chọn được một cái model mà mình cảm thấy phù hợp với nhu cầu của mình, phù hợp về chất lượng cũng như là kiểu dáng. Bên cạnh đó thì đối với mỗi account thì các bạn cũng chỉ có 3 lượt để tải miễn phí trong một ngày thôi, cho nên là mình cũng phải cân nhắc khá là nhiều. Website thứ hai mà mình muốn giới thiệu với các bạn đó là Dimensiva. Đây cũng là một trong những website mà mình khá là yêu thích, đặc biệt là khi diễn họa không gian nội thất, bởi vì những model trên Dimensiva thì được thiết kế theo cùng một phong cách và khi mà mình đưa vào trong không gian thì nó sẽ giúp tạo nên sự đồng nhất. Ngoài ra thì mặc dù những cái model trên Dimensiva số lượng không nhiều, nhưng mà tất cả đều có chất lượng và độ chỉnh chu về model cũng như là vật liệu. Thì nếu như mà các bạn chưa sẵn sàng để trả phí thì các bạn có thể download những model free ở đây và trải nghiệm thử ha. Và website cuối cùng mà mình muốn giới thiệu để tìm model đó là Design Connected. Thì điểm thú vị của website này đó là bên cạnh việc phân theo category thì website những cái model còn được phân theo brand hay là designer, cũng như là vật liệu và màu sắc để cho các bạn có thể lựa chọn. Ngoài ra thì trên website cũng sẽ cung cấp cho các bạn những cái set đồ nội thất để mình có thể nhanh chóng setup vào trong không gian. Để sử dụng những cái model trên Design Connected thì các bạn sẽ cần phải trả phí, và mình sẽ có hai option để trả phí là có thể trả theo từng model hoặc là trả theo plan như thế này đây. Và còn bạn nào mà mới bắt đầu, mình chưa sẵn sàng để mà hoặc là mình chưa có chi phí thì các bạn có thể download model miễn phí ở đây và trải nghiệm thử. Bên cạnh việc tìm kiếm những model 3D để đưa vào trong khung cảnh thì việc tìm ra một cái texture có pattern hoặc là màu sắc chính xác phù hợp với yêu cầu của khách hàng để mà khi mà mình setup vật liệu cho đúng thì nó cũng khá là tốn thời gian. Do đó trong phần tiếp theo này thì mình sẽ giới thiệu cho các bạn những website mình thường dùng để mà tìm texture ha. Đầu tiên website mà mình muốn giới thiệu đó là Megascan của Weasel. Đây là một thư viện về map cũng như là vật liệu khá là lớn của Weasel và được các 3D artist ứng dụng không chỉ bên mảng diễn họa kiến trúc mà còn bên các mảng như là game, animation, VFX vân vân. Và để download texture và vật liệu thì các bạn sẽ chọn vào danh mục Surface, sau đó thì mình sẽ chọn loại vật liệu mà mình muốn
tải texture về, rồi sau đó là mình bấm vào để chọn một loại map và chất lượng map mà các bạn muốn. Đây là một trong những điểm mình khá là thích khi mà Weasel họ sẽ cung cấp cho mình trọn bộ những cái map như là diffuse, relaxation, boom map vân vân, để mà khi mà mình setup vật liệu nó sẽ ra đúng được cái tính chất. Ngoài ra thì không chỉ là cung cấp những cái map texture này mà Weasel còn sẽ cung cấp cho các bạn những cái model asset mà mình khó model và khó tìm thấy ở những chỗ khác, như là đất, sỏi đá hay là cây cối vân vân, để đưa vào khung cảnh của mình. Và để download về thì các bạn chỉ cần tạo tài khoản để download miễn phí và sau đó mình download về thôi ha. Bên cạnh đó thì Weasel họ còn phát triển một cái phần mềm gọi là Weasel Bridge để mà các bạn có thể nhanh chóng đưa những cái texture hoặc là asset ở bên Megascale vào trong khung cảnh 3D của mình, giúp tiết kiệm thời gian khá là nhiều. Thông thường thì mình cũng rất là thường giới thiệu với học viên trang web này, đặc biệt là các lớp nâng cao. Và về cách hướng dẫn tạo tài khoản miễn phí cũng như là cách sử dụng Megascale hay là Weasel Bridge thì các bạn có thể Google để xem thêm chi tiết ha. Rồi website thứ hai bên cạnh Weasel đó là Polygon. Thì bên trang web này không chỉ cung cấp cho các bạn về texture mà họ còn cung cấp cho mình về model, HDRI hay là map imperfection vân vân. Và tại đây vật liệu cũng được họ phân loại rất là rõ ràng, giúp các bạn dễ dàng tìm kiếm và download về. Tuy nhiên đối với website này thì các bạn vẫn phải trả phí để mà download. Còn nếu như mà các bạn chưa có đủ kinh phí thì các bạn có thể download những cái model free, những cái texture free ở đây để trải nghiệm. Tuy nhiên thì số lượng cũng sẽ bị giới hạn. Và website thứ ba đó chính là textures.com. Thì đây cũng là trang web mình sử dụng khá là nhiều, và ở đây những cái map của mình đều được phân loại theo danh mục vật liệu để các bạn có thể lựa chọn. Và bên cạnh những cái map về 3D, những cái asset về 3D được setup sẵn để mà các bạn có thể dễ dàng review, thì ở đây còn có những cái hình chụp thực tế để mà mình có thể có thêm nhiều lựa chọn và đa dạng hơn. Mình thấy những cái hình này nó sẽ khá là hay và mình ứng dụng cũng khá là nhiều. Ví dụ như là những cái vết loang lỗ này, những cái vết trong thư mục đề can, thì thông thường nếu như mà mình muốn làm những cái vết nước mưa loang lỗ hay là những cái chi tiết sần sùi trên tường thì mình cũng có thể vào trong cái thư mục đề can này để mình download về. Tuy nhiên với những map này thì mình sẽ cần phải xử lý thêm với Photoshop hoặc là xử lý thêm trong Balismax để ra kết quả như mình mong muốn ha. Bên cạnh đó thì website này thì cũng có một cái giới hạn, đó là nếu các bạn download free thì chất lượng hình ảnh tải về sẽ khá là thấp, và website họ cũng sẽ giới hạn về số lượng credit để giới hạn số lượng texture mình có thể tải về trong một ngày ha. Trong quá trình làm việc thì bên cạnh những website về tìm kiếm model hay là texture thì những trang web để mà mình xem hình ảnh tham khảo, từ đó là mình biết một cái góc cam đẹp hay là ánh sáng tường sẽ là như thế nào cũng rất là cần thiết và hữu ích với các bạn. Do đó thì hôm nay mình sẽ giới thiệu cho các bạn một số nguồn mà các bạn có thể tìm những cái ảnh tham khảo trong quá trình làm việc của mình ha. Thì nguồn đầu tiên đó chính là website của những studio diễn họa lớn trên thế giới, ví dụ như là Mi nè, hay là Dbox, Binyan vân vân. Thì trên những website này các studio họ sẽ public những cái sản phẩm xuất sắc nhất của họ. Từ đó thì các bạn có thể xem cái cách họ làm như thế nào về vật liệu, ánh sáng và camera. Từ đó thì mình cũng biết được là cái tiêu chuẩn thẩm mỹ trong ngành là như thế nào, và mình cũng sẽ học hỏi thêm rất là nhiều từ những cách setup của những studio lớn này. Ngoài ra thì các bạn cũng có thể tham khảo thêm những cái sản phẩm cá nhân của những 3D artist trên Behance hoặc là Artstation. Trên những website này thì họ đều có danh mục riêng cho mảng artist, và các bạn có thể dễ dàng filter để mà lọc ra và tìm được những cái sản phẩm này. Bên cạnh đó thì các bạn cũng có thể tham khảo thêm những cái website chuyên ngành về diễn họa kiến trúc, ví dụ như là Art Daily hay là The Design Label vân vân. Những website này không chỉ cung cấp cho các bạn những cái hình ảnh công trình đẹp để mình có thể làm phong phú thêm tư liệu thực tế, mà nó còn cung cấp cho các bạn những cái thông tin bổ ích trong ngành để mình có thể trau dồi thêm kiến thức. Và đặc biệt là đối với trang Label thì trang này sẽ chuyên về những cái thiết kế minimal, cho nên là mình khá là khuyến khích những cái bạn nào mà mới bắt đầu ấy, các bạn có thể xem trang này và học thêm những cái hình ảnh ở trang này, thì nó sẽ khá là đơn giản để mà mình có thể phân tích về góc cam hay là ánh sáng để mà mình học theo ha. Đây là nguồn tư liệu rất là quý giá cũng như là nguồn cảm hứng để mà mỗi khi mà bí ý tưởng thì mình có thể vào đây xem và tham khảo thêm những cái hình ảnh đẹp ở trên những website này. Hoặc đơn giản là các bạn chỉ là cảm thấy bị đau mút hay là không có hứng thú làm việc nữa thì mình cũng vào đây xem để mà mình có động lực làm sao để tạo ra những cái sản phẩm đẹp như vậy. Và cuối cùng, để có thể tiếp tục trau dồi những cái kiến thức về chuyên ngành trong lĩnh vực diễn họa kiến trúc thì những cái website cung cấp cho các bạn những kiến thức đó sẽ rất là quan trọng.
và trang web mà mình thường xuyên vào xem liên tục cập nhật và update những kiến thức trong ngành, đó chính là blog của Chaos Group hay là Corona hay là V-Ray. Thì đây là website mà mình nghĩ có khá là nhiều bạn có thể bỏ qua, bởi vì các bạn có thể nghĩ là không có gì trên đó, hay là có thể là mình hơi bị rào cản về mặt tiếng Anh chẳng hạn. Tuy nhiên nếu như mà các bạn có thể đọc hiểu tốt về tiếng Anh thì đây là một website khá là hữu ích, bởi vì trên đây họ cung cấp cho mình rất là nhiều tutorial cũng như là kiến thức, những cái tip and trick để mà mình có thể sử dụng tốt hơn những cái phần mềm của họ. Ví dụ như là khi mà mình setup về kim loại, mình có thể vào trang web này và mình có thể thấy là bên V-Ray họ cũng đã suggest cho mình về cái cách mà để setup như thế nào, và các bạn sẽ không cần phải tìm đâu xa mà các bạn có thể học cái cách làm vật liệu kim loại từ chính chủ như thế này. Như vậy thì mình đã vừa giới thiệu xong cho các bạn những website mà mình thấy khá là hữu ích. Nó sẽ là những cái website về tìm kiếm model này, website tìm kiếm về texture, cũng như là website mà các bạn có thể lựa chọn và xem những hình ảnh tham khảo và xem những cái kiến thức và thông tin chuyên ngành. Ngoài ra thì nếu mà các bạn có những cái trang web nào các bạn thường hay xem và các bạn thấy hữu ích thì các bạn có thể comment bên dưới để chia sẻ cho mình cũng như là các bạn khác biết ha. Nếu các bạn có thắc mắc hay là những cái câu hỏi cũng như là muốn mình làm thêm những chủ đề gì khác thì các bạn cũng có thể comment bên dưới. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo.